Xin chào cả nhà, nay chúng ta sẽ tiếp tục tập 12 của bộ truyện Chân Linh Cựu Biến. Dịch giả Titan lại nói, hải xà to lớn trong nháy mắt xuất hiện trong chiến trường giữa hai bên. Từng trận uy áp làm cho lòng người rung động, rõ ràng báo cho mọi người ở đây biết đây là một yêu thú ở dung huyết kỳ. Lục Bình kinh hãi vô cùng nhìn kinh biến ở trên tràng, bị dọa sợ đến nỗi nằm sát xuống đất, không dám nhúc nhích. Hát! Lệ Lệ kéo Mạnh Ngưu đại tráng đang định liều mạng xông lên, không hề để ý đến vết thương của mình, rồi dùng một cánh tay còn lại che miệng của Trình Khiết bị sợ đến nỗi kêu thét lên. 5 người thuộc Huyền Linh phải thấy con hải xà này xuất hiện rồi có phản ứng trước tiên chính là Kiều Sử huynh. Y khàn giọng hét lớn, chạy đi, nói xong là người trước hết hướng về trên biển chạy đi. Những người còn lại phản ứng trở lại, cũng cùng nhau mỗi người một phương bỏ chạy. Lục Bình tận mắt thấy hải xà lóe lên ánh mắt khinh miệt. Yêu thú dung huyết kỳ quả nhiên đã khai mở linh trí. Hải xà nhìn 5 người bỏ chạy, cái đuôi cực lớn quật một cái, đem ân sư đệ đã thụ thương bay ngang mấy chục trượng, rơi xuống đất đã không còn biết sống hay chết nữa rồi. Hải xà yêu thú tiếp đó há miệng lớn, một luồng độc dịch phun mạnh ra. Nữ tu sĩ của Huyền Linh phái vội vã chống ra một món pháp khí phòng thủ. Chỉ nghe kêu xì xì mấy tiếng, một làn khói xanh bay lên. Cái pháp khí phòng thủ cấp thấp này đã bị hủ thực hết mấy cái lỗ. Sau đó bắn dính đầy lên người nữ tu không kịp tránh né. Tiếng kêu thét nhọn của nữ tu cất lên. Không khí tuyệt vọng bao phủ mọi người ở đó. 3 người Hồ Lệ Lệ vẫn còn đứng ở đấy, không dám động đậy. Chỉ thấy hải xà há miệng cực lớn, tiếp đó phun ra 2 lưỡi độc nha, hóa thành 2 pháp khí trùy thủ trung cấp, hướng Chu sư đệ và một tu sĩ khác bay tới. 2 người này vội vã phóng ra pháp khí ngăn chặn, nhưng 2 thanh trùy thủ đột nhiên chuyển hướng, đổi hướng tấn công. Tốc độ so với luyện khí kỳ vận dụng pháp khí không biết nhanh gấp bao nhiêu lần. Đây chính là chỗ hay của việc tu vi đến dung huyết kỳ luyện ra thần thức. Pháp khí ở trong tay dung huyết kỳ tu sĩ mới có thể phát huy toàn bộ uy lực. Quả nhiên 2 người mãi lo ứng phó không được mấy hiệp, liền bị trạch thủ cắt phá thân thể. Sắc mặt 2 người lập tức biến thành màu đen, ngã vật ra đất, trúng độc mà chết. Trong chớp mắt, 5 đệ tử của Huyền Linh phái đã chết hết 4. Còn lại Kiều sư huynh biết đã không thể nào trốn thoát được nữa, bèn xoay người lại đối diện hải xà. 2 thanh trung phẩm pháp khí, một công một phòng bay quanh lượn lờ trước thân người. Hải xà nhìn tu sĩ chủ động đột nhiên quay người lại như thế, không ngờ nổi lên chút hứng thú, nhất thời không vội tấn công. Lục Bình ở vị trí lúc này chính là ở phía sau của Kiều sư huynh, vừa khéo nhìn thấy y từ trong chữ vật đại lấy ra một vật. Sau đó sắc mặt chợt đỏ ửng, rồi biến thành tái nhợt. Dĩ nhiên đã phát động một loại bí thuật gì đó. Hải xà đã phát hiện ra điều gì đó, đột nhiên điên cuồng hướng Kiều sư huynh tấn công. Sa nha chủy thủ hóa thành 2 đạo hàn quang hướng Kiều sư huynh bắn tới, đồng thời đuôi cũng dương lên quét về phía y. Kiều sư huynh đột nhiên hướng 2 món pháp khí, phun ra một ngụm máu tươi. 2 món pháp khí bị kích thích truyền ra sự dao động kịch liệt của pháp lực. Nhất thời uy lực đại tăng, không ngờ miễn cưỡng ngăn được đòn tấn công của hải xà. Lục Bình vốn tưởng rằng bí thuật này là vốn lấy máu tươi kích thích pháp khí, nhưng mà nhìn uy lực thì không giống lắm. Nhưng chính vào lúc này, một đạo kim quang từ trong tay Kiều sư huynh lấp lóe. Ánh sáng ngày càng kịch liệt, hải xà lúc này hiển nhiên càng thêm nóng nảy, công kích càng thêm mãnh liệt. Kiều sư huynh dùng 2 món pháp khí bị đánh nát rơi khắp nơi. Tiếng rú rích ầm ầm, tuy nhiên chúng vẫn kiên cường bảo vệ cho y, xem biểu hiện của hải xà. Lục Bình chợt lóe chút linh quang trong đầu, phù bảo, không ngờ lại là phù bảo. Đây chính là thứ do Đoán Đan kỳ chân nhân dùng pháp thuật của mình phong ấn lại bên trong, sau đó dùng nó thưởng cho đệ tử để hộ thân. Không ngờ Kiều sư huynh lại có thứ này. Luyện khí kỳ tu sĩ muốn phát động phù bảo khẳng định là phải dùng thời gian khá dài để thâu nhặt pháp lực. Bí thuật vừa rồi khẳng định là gia tăng tốc độ, đem pháp luật quán trú vào trong phù bảo. Cùng lúc kim quang lóe lên, Hồ Lệ Lệ cùng 2 người còn lại nhanh chóng tế lên pháp khí của mình, nhanh chóng chọn hướng phía sau của hải xà đào tẩu. Toàn bộ tâm tư của hải xà đều bị phù bảo hấp dẫn.
cảm thấy phát giác ba người đào tẩu chỉ là quật đuôi rắn về phía ba người một cái. Hồ Lệ Lệ lập tức đem huyết phù phòng thủ còn lại toàn bộ đánh ra. Ba người tụ lại một chỗ toàn lực ngăn cản. Đuôi rắn thẳng thường đem phù lục đập nát, lại hung hăng quét lên pháp khí phòng thủ của ba người. Ba người kêu thảm một tiếng, cùng ứa ra một ngụm máu tươi, đồng thời mượn lực quét của đuôi rắn, phi tốc đào tẩu về phía sau. Cuối cùng cũng giữ được tính mạng. Lúc này hải xà đã không thể nào ngăn cản được phù lục phát động. Do đó không ngăn chờ ba người rời đi. Lục Bình kỳ thực cũng muốn bỏ chạy, nhưng mà Kiều Sự huynh lại ở gần sát ở phía trước của hắn không xa. Nếu như hắn bỏ lên đào tẩu, khẳng định là sẽ khiến cho hải xà trước đó không phát hiện ra hắn, giờ sẽ chú ý đến hắn. Đến lúc đó thì bản thân hắn sẽ gặp phiền toái to. Kỳ thực Lục Bình còn có một lòng tham lam chi phối cùng một tâm lý may mắn. Vì dù sao trong tay Kiều Sự huynh cũng là phù bảo, không chừng cả hai kẻ trước mặt hắn sẽ lưỡng bại câu thương. Ba người Hồ Lệ Lệ đã đi rồi thì chỉ còn lại một mình hắn không chút kiêng kỵ, Ngôi Thu, Ngư Ông thủ lợi. Kim quang bắn ra bốn phía, phù bảo từ từ trong tay của Kiều sư huynh dâng lên. Hai món trung phẩm pháp khí cuối cùng cũng hoàn thành sứ mệnh bị hải xà đánh nát. Nhưng hải xà nhìn phù bảo trước mặt, trong ánh mắt lộ ra vẻ kiêng kỵ, thoáng lui về phía sau một chút. Phù bảo đột nhiên phát ra một trận tia sáng chói mắt, hóa thành một đoạn thương màu hoàng kim hướng hải xà đâm tới. Hải xà điên cuồng kêu xì xì, lân phiên trên người đột nhiên nổi lên, mỗi một cái xà lan to đến 3 thốn. Hải xà đối với đoạn thương đang cấp tốc bay tới, há miệng cực rộng, độc dịch chủy thủ liên tiếp bay ra, hướng đoạn thương đánh tới. Nhưng mà đoạn thương lại xuyên qua độc dịch đụng bay chủy thủ. Quang mang trên thân thương chẳng qua là chỉ hơi mở đi một chút mà thôi. Đến lúc này cái lưỡi rắn thật dài từ miệng của hải xà bay ra, hóa thành một đoạn kiếm ở mũi, phân ra làm 3 chấu hướng đoạn thương đánh tới. Đương, một cái cực to. Đoạn thương cuối cùng bị đụng lệch qua một chút, đồng thời ánh sáng trên thân thương cũng ảm đạm hơn. Nhưng hải xà đã không kịp thi triển thủ đoạn nào khác để ngăn chặn đoạn thương. Kim quang từ trên người hải xà xuyên qua, lập tức tạo ra một cái lỗ máu to lớn. Thân khu to lớn của hải xà bị đoạn thương đánh bay đi. Thân rắn to lớn đập lên đất khiến đất đai rung động. Máu tươi bắn tung tóe đầy cả mặt đất. Đoạn thương lúc này chợt hóa thành phù bảo rơi trên mặt đất. Sử dụng bí thuật hao tận pháp lực, Kiều sư huynh ngồi bệt xuống đất không còn một chút lực khí nào. Lúc này dường như là lúc Lục Bình ngồi thu lợi, nhưng Lục Bình vẫn nằm như chết trên mặt đất, không dám động đậy chút nào. Quả nhiên, đầu rắn hải xà từ từ ngóc dậy, từ cái lỗ to lớn máu vẫn không ngừng ứa máu. Phù bảo không hề đánh trúng vào thất thốn của hải xà. Mất đi năng lực phản kháng, Kiều sư huynh bị hải xà quật đuôi một cái, đập chết. Hải xà quay đầu nhìn quanh chiến trường, sau đó xoay người hướng động phủ bỏ đi. Một động phủ mới vừa được phát hiện, chưa từng bị thăm dò, liền liên tiếp phát sinh, sinh tử đại chiến. Phù bảo rơi trên mặt đất đã sớm bị hải xà thu đi. Hiện tại Lục Bình chỉ còn chờ đợi hải xà tiến vào trong động phủ. Bản thân nhân cơ hội đó chạy đi. Còn về thu lợi từ những xác chết của tu sĩ, Lục Bình khẽ cắn răng để xem tình huống thế nào. Chính đang hướng về động phủ bò tới, hải xà đột nhiên dừng lại. Cũng hữu trí tuệ, hải xà đột nhiên nghĩ tới ngày trước đó bản thân nó đã phát hiện 2 nhóm người tiềm phục trong biển. Vậy người tìm phục trong biển hôm nay có tới hay không? Bị hải xà đột nhiên dừng lại khiến cho Lục Bình căng thẳng, đột nhiên cảm giác một trận ớn lạnh chạy qua thân thể. Không xong rồi, bị phát hiện rồi, Lục Bình thầm mắng một tiếng. Lúc này hải xà đã phát ra một tiếng rú rích giận dữ, hướng chỗ Lục Bình tàng thân, nhanh chóng bỏ tới. Nhìn hải xà phẫn nộ bò về phía mình, Lục Bình không còn thời gian để chạy trốn. Trung cấp phi kiếm bị tể lên hướng ánh mắt của hải xà đâm tới. Hải xà bị Lục Bình khiêu khích càng thêm tức giận, xà nha chủy thủ từ miệng bay ra, ngăn chặn phi kiếm, đồng thời một thanh chủy thủ khác hướng Lục Bình đánh tới. Chỉ thấy một thạch tháp nho nhỏ bay lên treo phía trên đầu của Lục Bình, thạch tháp rũ xuống một màn sáng màu vàng. Chủy thủ bị chắn bên ngoài. Lục Bình ngăn chặn được đòn công kích của hải xà,
Tâm thần hoảng loạn tức thời bình tĩnh trở lại, hải xà dù sao cũng đã thụ trọng thương. Thực lực đã giảm xuống. Lục Bình lập tức tâm tư xoay chuyển nhanh, suy tính xem phương pháp ứng phó với hải xà. Lúc này không phải là lúc hoảng loạn, chỉ có thể liều mạng mà thôi. Hải xà không ngờ Lục Bình lại có thể ngăn được đòn công kích của mình, trong lòng càng thêm phẫn nộ. Một đạo độc dịch bắn đến thạch tháp đang treo trên đầu Lục Bình. Lục Bình đem ngọc bình tế lên trên không. Một luồng nước tức thời hướng độc dịch phun ra, tức thời đem độc dịch bắn bay đi hơn phân nữa. Còn lại cũng bị pha loãng đi không ít, rơi trên thạch tháp liền bị hoàng quang hộ thân trên đó ngăn lại, không bị ăn mòn bao nhiêu. Hải xà thấy đòn công kích của mình lại một lần nữa vô hiệu, liền bò phía trước một đoạn cự ly. Lục Bình đột nhiên thét lớn, nổ, thì thấy phía dưới thân thể hải xà có hai tiếng nổ lớn, đồng thời mấy đạo khối kim quang còn có dây leo đầy gai và băng xương phun ra. Đây chính là Lục Bình căn cứ vào tử mẫu dự cảnh phù nghiên cứu chế xuất ra cái gọi là tử mẫu địa lỗi phù. Hắn vốn muốn dùng để đánh lén đệ tử của Huyền Linh Phái, nhưng không ngờ bây giờ lại dùng trên thân của hải xà. Hải xà không kịp đề phòng bị hỏa cầu và kim kiếm nổ bung ra đâm lên trên người. Tuy nói là trên người nó có lân giáp với độ phòng ngự cực cao, nhưng trong tình huống không phòng bị công kích vào những chỗ đó, lân phím toàn bộ bị chóc ra. Một trận đau đớn kịch liệt đến tận xương, bao quát toàn thân hải xà đột nhiên thụ thương nghiêm trọng. Hải xà vốn định nhúc nhích thân thể, không ngờ mấy đoạn dây leo cùng bằng xương đống khí đem xà thân cầm cố chặt trên mặt đất. Lục Bình chớp thời cơ lấy một thanh trung phẩm pháp khí cướp được từ Lâm Thịnh, hướng vết thương đã bị phù bảo đâm xuyên bay tới. Thân thể hải xà không thể tùy ý chuyển động, chỉ đành cố đem lưỡi rắn biến thành kiếm từ trong miệng bắn ra. Đây chính là bản mệnh pháp khí của hải xà, uy lực cực lớn, đánh lên trên phi kiếm. Lục Bình chỉ cảm thấy lồng ngực tức nhói, khổ sở tức ộc máu ra. Lục Bình cuối cùng vẫn nhịn chịu cảm giác hộc máu. Thanh phi kiếm thứ 5 cuối cùng cũng bị hắn tế bay lên. Một vị tu sĩ luyện khí tầng 9 không ngờ có thể vận dụng 3 thanh trung cấp pháp khí, 2 thanh đề cấp pháp khí. Khi nói ra nhất định là người ta sẽ cảm thấy pháp lực của Lục Bình thâm hậu đến mức không có thể ngờ. Nào biết Lục Bình hiện tại đã đem hết sức lực phát huy đến cùng cực. Ngay bản thân hắn cũng không biết là mình đã phóng ra đến 5 món pháp khí. Món phi kiếm toàn thân thấu lộ màu đỏ huyết hồng này ký thác hy vọng cuối cùng của Lục Bình, kiên quyết bay vụt tới hải xà. Hải xà từ thanh phi kiếm quỷ dị cảm thụ được sự uy hiếp cực lớn. Nó cố gắng quẫy động thân thể, hướng qua một bên tránh đi, đồng thời triệu hồi một thanh xà nha chỉ đang công kích Lục Bình. Nhưng xà nha chỉ tốc độ đã không còn kịp truy đuổi theo phi kiếm nữa rồi. Lúc này các loại phụ lục cấm cố trên người hải xà cuối cùng đã bị hải xà tránh thoát ra. Dù là yêu thú dung huyết kỳ bị trọng thương, nhưng thân thể của nó vẫn cường mạnh, vẫn khiến người ta phát run. Đuôi rắn khổng lồ bị hải xà đưa đến trước ngực dùng để ngăn chặn thanh phi kiếm thứ 5. Đinh, một tiếng, phi kiếm đâm trên vảy rắn chỉ tiến vào được mấy thốn mà thôi. Một vết thương nhỏ như thế chỉ là hơi đau một chút, hải xà vẫn không coi ra gì. Chỉ là hải xà lại kinh ngạc về cảm giác vừa rồi của mình. Một dao động quỷ dị truyền đến. Oanh, một tiếng cực lớn, phi kiếm chợt nổ tung, uy lực của lực nổ khiến đuôi rắn bị xé thành 2 khúc. Những mảnh vụn ở trên thân của rắn cắt ra từng vết thương. Một con mắt rắn bị đâm mù, máu tươi chảy ra ròng ròng. Lục Bình đối với việc không đánh trúng vào chỗ yếu hại của hải và cảm thấy thiểu não vô cùng, nhưng mà vẫn kinh ngạc về uy lực của huyết tệ thuật. Hải xà lần nữa bị trọng thương. Tuy nó không mất mạng, nhưng thực lực hiện giờ đã suy yếu thêm một lần nữa. Lục Bình hiện tại cũng khổ sở gần chết. Sa nha chùy và xà tín kim cứ bám giết dây dưa khiến hắn kiệt lực ứng phó. Sử dụng 5 thanh pháp khí càng khiến pháp lực trong nội thể của hắn tiêu hao cực nhanh. Lục Bình đã không biết bản thân uống vào viên phục linh đan thứ mấy rồi. Rất may là vừa rồi phi kiếm nổ tung đem một thanh và nha chỉ phản hồi đánh cho nát vụn. Cự xà bị nổ thương khiến cho công kích của nó đỉnh đốn. Lục Bình vội vã đem phi kiếm và ngọc bình thu hồi trở lại, chỉ lưu ở bên ngoài một thanh phi kiếm và thạch tháp. Hải xà bị nổ, lăn người một vòng trên mặt đất, rồi lần nữa hướng nhìn về phía Lục Bình.
một con mắt còn lại bắn ra những tia sát khí điên cuồng. Lục Bình bắt đầu thục mạng ở trên đảo. Hải xà điên cuồng ở phía sau đuổi theo Lục Bình. Thân hình to lớn của nó khiến cho toàn bộ đảo san hô trở thành bình địa. Lục Bình thấy thân người hải xà một mực chảy máu không ngừng, liền nghĩ tới việc thông qua trốn tránh có thể tiêu hao được sức lực của hải xà. Nhưng mà không ngờ hải xà dù sao cũng là yêu thú dung huyết kỳ, thực lực vượt xa hắn. Cho dù đã bị trọng thương nhưng tốc độ so với hắn còn nhanh hơn rất nhiều. Trong lúc bất đắc dĩ, Lục Bình bèn dùng tới huyết độn thuật. Chỉ thấy trên đảo một con hải xà to lớn cưỡi một đạo yêu phong điên cuồng đuổi theo một đạo huyết ảnh. Suốt dọc đường cát bay đá chảy, toàn bộ tiểu đảo bị hải xà đánh nát hơn một nửa. Trong cơn lửa giận, hải xà cuối cùng cũng cảm giác thể lực của mình theo máu tươi chảy đi mà mất dần, pháp lực cũng dần dần khô kiệt. Vết thương khiến cho toàn thân to lớn chỗ nào cũng đau đớn, co rút. Hải xà kiệt sức, cuối cùng chậm lại tốc độ truy cản. Lại bỏ vào trong miệng một viên huyết linh đan và một viên phục nguyên đán, Lục Bình cuối cùng cũng nhìn thấy kết quả hy vọng. Hắn xoay người đánh trở lại. Bản thân hắn hiện tại là nỏ đã hết đà nhưng địch thủ cũng vậy. Ai kiên trì đến lúc cuối cùng thì kẻ đó sẽ thắng. Ai thắng sẽ có được mọi thứ trên đảo này. Nghĩ tới tài phú chưa biết ở trong động phủ mới phát hiện và chữ vật đại của những đệ tử Huyền Linh phái đã chết đi cộng thêm con đại hải xà này. Lục Bình hai mắt chợt lóe sáng, thần thái uể oải đột nhiên phấn chấn cả lên. Ngược lại, hải xà càng lúc càng không chịu nổi. Phi kiếm của Lục Bình rồi phi đao lần lượt được tế bay lên, hướng vết thương của hải xà, mắt và chỗ thất thốn đánh tới. Đồng thời mấy chục lá cực phẩm huyết phù hóa thành các loại pháp thuật đối với hải xà cuồng oanh lạm tạc, đánh, đấm tơi tấp. Hải xà cuối cùng cũng cảm nhận được cảm giác tử vong. Sự sợ hãi khiến cho hải xà bạo phát tiềm lực sinh mệnh, liều mạng ngăn trở công kích của Lục Bình. Khi hải và khó khăn lắm mới ngăn chặn được công kích của Lục Bình, đột nhiên trên đỉnh đầu chợt tối sầm không rõ vì sao. Hải xà ngẩng đầu nhìn lên, một cái ấn sắc có hai chữ, sơn băng, cực lớn từ trên trời rơi xuống đập mạnh vào trên đầu của nó. Thân hình to lớn của hải xà vì phần đầu bị thương mà co giãy kịch liệt. Sơn băng lần nữa bay lên trên không rồi đập mạnh xuống trở lại. Xà đầu to lớn bị đập rơi xuống đất, xà khô rúng động kịch liệt. Sơn bằng lần thứ ba bay lên rồi đập xuống. Xà đầu lần này bị đập lún vào trong đất tạo thành một hô lớn. Xà thân cuối cùng cũng không động đậy nữa, bị chết không nhúc nhích gì. Hải xà tử vong khiến cho tinh thần một mực được ý chí chiến đấu chống đỡ cho Lục Bình mất đi. Lục Bình lập tức nằm lăn ra đất, chẳng hề động đậy. Nhưng chỉ chốc lát sau, hắn lại cố gắng ngồi dậy, miễn cưỡng bày ra tư thế tĩnh tọa. Dùng huyết hóa linh công, chậm chạp theo huyết mạch trong thể nội vận chuyển linh đan trước đó đã uống vào trong người, tiếp tục tác dụng của bọn chúng. Sau khi vận chuyển một chu thiên, tích tụ được một chút lực khí, Lục Bình cố gắng chống đỡ thân thể mệt mỏi, bắt đầu quét dọn chiến trường. Ai biết được bọn Hồ Lệ Lệ có quay trở lại đảo lần nữa hay không, hoặc là họ đến Huyền Kỳ đảo thông chỉ cho cao thủ của bản môn. Lục Bình phải cố gắng rời khỏi nơi này trước khi những người khác đến đây. Thoát ra được từ trong bóng dáng của tử vong, Lục Bình bắt đầu thanh lý những gì mình đoạt được. Hắn trước hết từ chữ vật đại của 5 người thuộc Huyền Linh phái thu gom mọi thứ. Tổng cộng lấy được 6 món pháp khí, trong đó có 2 món là trung phẩm pháp khí, còn lại là 4 món pháp khí cấp thấp. Lục Bình tiếc rẻ nhìn 2 món trung phẩm pháp khí mà Kiều sư huynh sử dụng. Đây rõ ràng là 2 món trung phẩm pháp khí chất lượng thượng phẩm, rất tiếc Kiều sư huynh vì để phát động phù bảo đã thấu chi công dụng của 2 món pháp khí này. Cuối cùng bị hải xà phá hủy. Linh thạch tổng cộng có hơn 1.300 khối, trong đó chỉ mỗi Kiều sư huynh thôi mà đã được 600 khối. Hơn nữa trong tay y còn có phù bảo. Lục Bình về căn bản có thể khẳng định vị Kiều sư huynh này có bối cảnh thậm chí còn cao hơn những người như Lý Thành nữa. Quả nhiên Lục Bình sau khi kiểm tra đan dược phát hiện những người khác tổng cộng chỉ có 6 bình tinh huyết đan. Còn Kiều sư huynh thì trong người có đến 2 bình hậu huyết đan và 2 bình tinh huyết đan. Điều khiến Lục Bình vui mừng chính là Lục Bình ở trên người ân sư đệ thuộc Huyền Linh phái lại tìm thấy 2 chu linh thảo 500 năm niên phân dùng để chế luyện dung huyết đan.
Cuối cùng đã đem 8 chu 500 năm linh thảo cần để đổi dung huyết đan chuẩn bị đầy đủ. Lục Bình tiến nhập vào dung huyết kỳ vậy là có hy vọng rất nhiều rồi, chỉ có 5 người thôi mà đã thu thập phong phú như vậy. Điều này khiến Lục Bình quên đi cả thương thể và sự mệt nhọc trên người. Hắn lại đưa mắt nhìn về phía thi thể của hải xà cực kỳ to lớn. Da của hải xà dai như thế nào, Lục Bình đã lĩnh giáo qua rồi, xem ra có thể luyện chế được trung phẩm pháp khí. Hai lưỡi xà nha chủ tuy nhiên đã bị hủy đi một lưỡi, còn một lưỡi có thể làm thành pháp khí dùng để đánh lén ám sát vô cùng hiệu dụng. Xà tín kiếm tuy nhiên là bản mệnh pháp khí của hải xà, nhưng mà hải xà đã chết, nó chỉ có thể làm một món trung giai pháp khí tầm thường để sử dụng mà thôi. Lục Bình dùng phi kiếm đem thân thể to lớn của hải xà cắt ra. Từ trong đó đào lấy một cái xà đảm tức là mật rắn vô cùng to lớn. Đây là thứ tập trung mọi tinh hoa trên người của hải xà, là thứ thất bỉ để chế luyện mấy loại dung huyết kỳ đan dược, giá trị không rẻ. Lục Bình lại ở chỗ thất thốn của hải xà, tìm được tâm tạng vẫn còn hoàn hảo của hải xà. Đây chính là thu thập lớn nhất trên người của hải xà yêu. Lục Bình thận trọng dùng phi kiếm đem trái tim cực lớn này cắt ra, 4 viên huyết châu lung linh giống như chân châu vậy lăn ra ngoài. Lục Bình vội vã dùng ngọc bình đã chuẩn bị sẵn, tiếp lấy, bịt kín. Sau đó hắn còn chưa an tâm, đem cái ngọc bình này bỏ vào trong món ngọc bình pháp khí, giữ cho linh lực không thể tiêu tan. Sau khi đem huyết châu thu thập thỏa đáng xong, Lục Bình thở phào một cái, bấy giờ mới nghĩ đến hơi sợ. 4 viên dung huyết châu a, đây không ngờ lại là một yêu thú đã đạt tới dung huyết kỳ tầng thứ 4. Nếu trước đó không phải bị phụ bảo trọng thương, bản thân hắn xem ra chỉ cần nháy mắt một cái, trở thành món điểm tâm của hải xà. Đúng rồi, còn có phù bảo nữa. Lục Bình vội vàng lật tìm bên trong xà thi. Cái món phù bảo có thể phát ra kim cương này đã bị Kiều Sử huynh sử dụng một lần. Lục Bình tìm thấy xong quan sát thấy trên phù bảo vẫn còn kim quang nhấp nháy, cảm giác bên trong uy lực vẫn tràn trề, biết là còn có thể sử dụng 2 lần nữa, trong lòng hắn cảm thấy quá đỗi vui mừng. Đây là đòn sát thủ để hắn có thể dùng đối kháng với dung huyết kỳ cao thủ. Phù bảo trước khi vận dụng cần phải tế luyện. Đây là lý do vì sao hải xà trong lúc đánh giết với Lục Bình không sử dụng phù bảo. Nếu như để hải xà yêu tế luyện thành công rồi thì Lục Bình không cần suy nghĩ cũng không lạnh mà run. Lục Bình ngẫm nghĩ một chút, số thịt rắn hắn chuyên môn bỏ trong một cái chữ vật đại. Sau đó hắn lại hướng đến ngọn nguồn của cuộc đại chiến này, chính là động phủ của luyện đan sư Thịnh Đào, mà đi tới. Vị đan sư Thịnh Đào chỉ là một toán tu ở dung huyết kỳ. Chỉ vì người này thiện trường luyện đan ở trăm năm trước rất có danh vọng. Không biết Hồ Lệ Lệ từ đâu mà có thể phát hiện rồi chỉnh lý ra những tin tức về ông ta, cuối cùng lại tìm được động phủ này. Bên trong động phủ vô cùng đơn giản nhưng cũng vô cùng rộng rãi. Trước đó mọi người đấu pháp đều hữu ý vô ý tránh xa động phủ. Vì vậy nơi này không bị phá hư bên trong tu luyện thất. Lục Bình phát hiện được thân xác đã tỏa hóa của Thịnh Ào tu sĩ. Phía trước thân xác có một thạch đài, trên có phóng 2 cái ngọc giản và một chữ vật đại tinh túy to cỡ bàn tay. Loại chữ vật đại này Lục Bình chẳng qua là ở trên người Lưu Tiên Trưởng nhìn thấy qua mà thôi. Không gian bên trong gấp mấy lần chữ vật đại hiện tại của Lục Bình, lớn chừng một gian phòng nhỏ. Trong chữ vật đại chứa đựng 10 mấy hộp ngọc, Lục Bình mở ra hết tra xét, bên trong là các loại linh thảo. Mỗi hộp ngọc cất giữ một loại linh thảo, mỗi loại có đến mấy cây, số lượng không đồng nhất. Tổng cộng toàn bộ có hơn 200 cây linh thảo. Bên trong số này Lục Bình nhận biết chừng phân nữa. Đại đa số là linh thảo dùng để luyện chế đan dược ở luyện khí kỳ. Trong đó có 3 loại linh thảo dùng để chế linh huyết đan, tổng cộng có đến 5 cây. Còn có 10 mấy cây là linh thảo dùng để luyện chế đan dược sử dụng cho cao thủ ở dung huyết kỳ. Ngoài ra bên trong còn có 50 trung phẩm linh thạch cùng hơn 100 hạ phẩm linh thạch. Điều này làm cho Lục Bình mặc dù đã sớm chuẩn bị tâm lý nhưng vẫn không kềm chế được những kích động. Đây chính là hơn 5.000 hạ phẩm linh thạch a. Về phần còn dư lại là mấy món pháp khí trung cấp hay cấp thấp, không lọt vào mắt Lục Bình nữa. 2 cái ngọc giản, một cái gọi là Thịnh Đào Đan Kinh,
là thứ dùng để quy nạp tổng kết kinh nghiệm luyện đan trọn đời của luyện đan sư Thịnh Đào. Đan kinh ở phía cuối cùng còn ghi lại mười mấy đan phương dùng để chế đan dược sử dụng cho luyện khí kỳ cùng 5 đan phương luyện chế đan dược cho dung huyết kỳ. Thậm chí còn có một loại gọi là kim tủy đan để luyện chế đan dược cho đoán đan kỳ tu sĩ sử dụng. Đây chính là Thịnh Đào tu sĩ nhờ cơ duyên mà có được, chẳng qua là Thịnh Đào không có năng lực để luyện chế nó. Một ngọc giản thứ hai gọi là Thịnh Đào Kiến Văn Lục là kiến thức cả đời của Thịnh Đào tu sĩ, đặc biệt trong đó ghi lại rất nhiều linh thảo về hoàn cảnh sinh trưởng, phương pháp bồi dục dược tính dược lý, phương pháp đào hái. Nói chung là bao la vạn tượng, khiến cho Lục Bình đại khai nhãn giới. Thông qua ngọc giản, Lục Bình từ trong chữ vật đại phân ra các hộp ngọc, lần lượt phân biệt mười mấy loại linh thảo dùng để luyện chế dung huyết đan. Lục Bình hướng về phía thi thể của Thịnh Đào tu sĩ, vái lại nói: hôm nay vãn bối may mắn lấy được di trạch của tiền bối tiên trưởng, tất sẽ đem hết khả năng thừa kế tiền bối truyền thừa. Cho dù vãn bối tài trí có hạn, cũng vì tiền bối tìm kiếm hiền năng khác, tất không để truyền thừa của tiền bối đoạn tuyệt. Dứt lời, hắn đem thi thể của Thịnh Đào tu sĩ hóa thành cho bụi bỏ vào trong một bình ngọc rồi chuẩn bị đem giải ra biển rộng. Truyền thừa là hai chuyện vô cùng trọng yếu của tu sĩ. Lục Bình chịu ân huệ của người, tự nhiên phải có sự bày tỏ, nếu không khó tránh khỏi sinh lòng bất an. Lục Bình lại tới luyện đan phòng ở cách vách. Phòng luyện đan này bốn phía đều có bục gỗ trưng bày đan dược, phía trên đặt những bình ngọc đựng đan dược đã sớm hiện đầy bụi bặm. Lục Bình kiểm tra lại tất cả, có hơn 40, 50 bình ngọc lớn nhỏ, mười mấy loại đan dược. Tuyệt đại đa số là đan dược dùng ở luyện huyết kỳ hơn 100 năm, khiến cho trong số bình ngọc này phần lớn đan dược đều đã mất đi hiệu dụng. Lục Bình kiểm lại một chút, chỉ có bình ngọc bởi vì ở phía trên có dán phong linh phụ thuộc dung huyết kỳ, nhờ đó mà giữ được lực cho đan dược. Bên trong có 3 bình chính là hồn huyết đan mà Lục Bình đang cần, còn dư lại 4 bình là đan dược ở dung huyết kỳ. Đáng tiếc là Lục Bình kỳ vọng có được dung huyết đan thì không hề phát hiện. Ở chính giữa đan phòng có một lò luyện đan cao bằng đầu người. Đây là một món trung cấp pháp khí, nhưng cái trung cấp pháp khí này nếu lấy giá trị mà cân nhắc thì nó đủ để đổi lấy 3, 4 món thượng phẩm pháp khí. Lò luyện đan nếu muốn luyện chế thì so với những pháp khí khác còn khó khăn hơn trăm lần. Đó là vì nó cần luyện khí sư cùng luyện đan sư phong lực hợp tác. Hơn nữa tài liệu luyện chế lại nghiêm khắc yêu cầu. Điều này khiến cho mỗi một lò luyện đan đều vô cùng chân quý. Một món luyện đan lỗ cấp thấp có giá trị tương đương với thượng phẩm pháp khí. Trong truyền thuyết chân linh phải có một lò luyện đan thuộc hàng cực phẩm pháp khí, các đại lão đã từng lao tâm lao lực thăng cấp lên pháp bảo. Nhưng vẫn không thành công. Dù vậy lò luyện đan này mỗi khi cần dùng đều phải thông qua sự chấp nhận của các lão tổ mới được sử dụng. Lục Bình đem đan lô giản đơn tế luyện xong lập tức thu vào trong chữ vật đại mới vừa lấy được. Lục Bình lại vòng quanh luyện đan phòng đi mấy phòng phảng phất như tìm cái gì đó, cuối cùng ở một cái bồ đoàn đặt cạnh bên đan lô tìm được một khối đá khác biệt so với đất đá xung quanh. Lục Bình đưa tay áng một cái, thạch bản ở giữa gian phòng thu rút về bốn phía, lộ ra một trận bàn. Ở giữa trận bàn có một hỏa cầu màu lam to bằng quả trứng gà. Lục Bình vô cùng mừng rỡ. Đây chính là huyền giai lam linh hỏa hỏa trùng rồi. Hỏa trùng này có thể nói là thứ chân quý nhất mà Thịnh Đào tu sĩ cất giấu, tự nhiên nó là thu hoạch lớn nhất của Lục Bình trong chuyện này. Loại linh hỏa này là do trời đất tự nhiên sinh thành, áng chiếu theo năng lượng sử dụng mà phân cao thấp, chia ra làm thiên địa huyền tam cấp. Nhưng số lượng ít nhiều không phụ thuộc vào năng lượng sử dụng, mà có lẽ cái này trong tu luyện giới, địa cấp linh hỏa so với huyền cấp linh hỏa còn nhiều hơn mấy phần. Nhưng mà bất luận là cấp linh hỏa nào, đều vô cùng hiếm có. Chỉ có gặp bất ngờ chứ không thể cầu mà được. Có thể nói Thịnh Đào tu sĩ luyện đan sư danh khí hơn phân nửa là xuất phát từ đóa huyền giai linh hỏa này. Loại thiên địa linh hỏa này có thể dùng để luyện đan, tự nhiên có thể dùng để luyện khí, chỉ là do linh hỏa hiếm hoi, tuyệt đại đa số luyện đan sư và luyện khí sư đều dùng tự thân pháp lực ngưng kết để thành chân hóa mà luyện chế. Tuy công hiệu khác biệt không lớn, nhưng lại lãng phí phần lớn thời gian tu luyện.
Đó là sự mâu thuẫn của hầu hết luyện đan sư và luyện khí sư mà họ phải đối mặt. Phía dưới lam linh hỏa là trận bàn, gọi là nhiên linh trận. Khi đem linh thạch khảm vào trong đó, có thể thúc giục lam linh hỏa tiến hành luyện chế. Lúc này linh thạch trên trận bàn đã kinh qua thời gian hơn trăm năm, đã hao tận linh lực, hóa thành phần vụn. Lục Bình đem linh hỏa phong ấn xong rồi bỏ vào trong ngọc bình, sau đó cùng với trận bàn nhất khởi thu vào trong chữ vật đại. Lúc này, Lục Bình đã bị một loạt thu hoạch đả kích đến nỗi gần như chai cứng, đã không còn sự vui mừng như điện như sau mỗi lần có được thu hoạch giống lúc trước nữa. Lục Bình trở về chỗ lúc mới vừa tiến vào ở trước động khẩu. Trên thạch bích có mấy chỗ lõm xuống, không dễ phát giác, hắn đặt mấy viên linh thạch vào trong đó. Sau đó đánh ra một loạt pháp quyết. Đột nhiên, trên linh thạch linh quang sáng lóe, không thấy bóng dáng Lục Bình đâu nữa. Đây không ngờ lại là một tiểu hình truyền tống trận. Trận bàn khảm vào trên thạch bích ở cửa động. Tại một đại động huyệt bịt kín đột nhiên có một đạo ánh sáng thoáng qua, Lục Bình xuất hiện ở giữa động huyệt này. Khi Lục Bình vừa xuất hiện giữa động huyệt, liền cảm thấy một cỗ linh khí nhàn nhạt đem bản thân bao vây. Lục Bình trong lòng cực vui, xem ra Thịnh Đào tiền bối nói không sai. Luyện đan sư Thịnh Đào năm đó ngẫu nhiên ở nơi này phát hiện được một vị hình linh mạch. Thịnh Đào mừng rỡ bèn quyết định đem nơi này trở thành căn cứ tu luyện của mình. Ông ta đem động huyệt hoàn toàn phong bế. Sau đó dùng phong linh trận đem linh khí do linh mạch tán phát ra, cấm cố ở trong động huyệt, rồi ở trên đó xây dựng một động phủ, lưu lại truyền tống trận ẩn bí để kết nối với động huyệt này. Sau đó Thịnh Đào tu sĩ ở trong động huyệt khai ích ra nửa mẫu linh thảo viên, để cung ứng cho ông ta luyện đan và tu luyện. Thịnh Đào tu sĩ tọa hóa đã hơn trăm năm, không biết linh thảo mà ông ta trồng ở trong đó đã như thế nào. Trên thạch bích của động huyệt có tương khảm thiểm quan thạch dùng để chiếu sáng. Những giọt nước tỏa ra từ trên thạch bích, long tong rơi xuống đất. Lục Bình tiến về phía trước mấy bước, một linh thảo viên xanh rì rì chợt hiện ra trước mắt hắn. Linh thảo viên chia làm 3 bộ phận. Ở ngoại vi là linh thảo dùng để luyện chế đan dược dùng cho luyện khí kỳ. Đại đa số đã thành thục, nhưng vì không có người chiếu cố, hơn nữa linh khí trong linh mạch bị cầm cố, chỉ có thể cung ứng cho linh thảo sinh trưởng, cho nên sau khi thành thục hạt của linh thảo rơi xuống đất, lại kế tục sinh trưởng. Vì vậy linh thảo sinh trưởng đã rậm rạp chằng chịt. Hướng về bên trong một tầng là các loại linh thảo dùng cho luyện dung huyết kỳ đan dược. Dung huyết kỳ đan dược thường cần linh thảo có chu kỳ sinh trưởng khoảng 500 năm để luyện chế. Nhân vì Thịnh Đào trước khi tọa hóa đã phát hiện nơi này hơn 100 năm, cộng thêm có Thịnh Đào sử dụng thôi linh thuật đặc thù để thôi sinh. Cho nên linh thảo ở bên trong đại bộ phận đã thành thục. Trong đó, linh thảo dùng để luyện chế dung huyết đan có 24 loại thì nơi này có tới 18 loại được trồng. Chỉ là linh thảo để luyện chế dung huyết đan hiển nhiên có độ khó khi sinh trưởng lớn hơn nhiều so với các loại linh thảo dung huyết kỳ khác. Chỉ có khoảng 5 cây 500 năm linh thảo là thành thục trong 50 cây linh thảo. Đại đa số còn lại hầu hết chưa đến kỳ thành thục. Đi vào bên trong nữa, đó là 3 bụi kim tùy thảo. 3 bụi kim tùy thảo này là do đan sư Thịnh Đào tốn nhiều tâm huyết bồi dưỡng mà thành. Chính là chủ dược mà Thịnh Đào đã ghi lại dùng để chế đoán đan kỳ đan dược kim tùy đan. Đoán đan kỳ đan dược muốn luyện chế thường cần linh thảo có độ tuổi khoảng 1000 năm. 3 cây linh thảo này chỉ mới thôi sinh được khoảng 500 năm dược linh, hoàn toàn chưa đạt yêu cầu. Phía dưới linh thảo viên chính là vi hình linh mạch. Linh mạch so với linh thạch quáng còn hiếm hoi hơn. Nó tuy nhiên không thể như linh thạch quáng, để cung linh thạch, nhưng có thể không ngừng cung cấp linh khí cho tu sĩ tu luyện. Hơn nữa không cần lo lắng linh mạch khô kiệt, trừ phi ác ý phá hư. Hơn nữa, linh mạch có thể bồi dưỡng lớn mạnh. Ví dụ như trên chân linh đảo, linh mạch trước kia chỉ là trung hình linh mạch, kinh qua hàng vạn năm, chân linh phái tỉ mỉ bồi dưỡng, hiện giờ đã trở thành một đại hình kinh mạch. Để phòng ngừa linh thảo viên bị phát hiện, Lục Bình đem toàn bộ linh thảo đã thành thục trong linh thảo viên thu hái hết. Một lúc sau, truyền tống trận trên thạch bích linh quang chớp lóe, Lục Bình lần nữa xuất hiện trước cửa động phủ. Lục Bình đưa tay lên cằm, suy nghĩ một hồi, hắn bắt đầu dùng pháp thuật ở trên hòn đảo này oanh tạc điện cuồng. Hòn đảo bị giày xéo trở nên hỗn độn,
tối tàn. Sau đó Lục Bình lại đem nguyên cả động phủ đánh sập, mọi thứ liên quan tới dấu vết của mình tiêu trừ sạch sẽ. Sau đó, tính toán thời gian, nếu như Hồ Lệ Lệ cùng mọi người đem mọi sự trên đảo báo lên trên thì hiện giờ đã sắp tới lúc tu sĩ trên Huyền Kỳ đảo đến đây xem xét rồi. Lục Bình phóng ra phi chu của mình hướng Hoàng Ly đảo ở phía bắc bay đi. Sau khi Lục Bình trở về Hoàng Ly đảo một lúc, ở trên không trung mấy đạo quang mang xẹt bay tới đáp xuống trên mặt đảo. Trong đó có 3 người Hồ Lệ Lệ, ngoài ra còn 3 người khác, chính là 3 vị dung huyết kỳ tiên trưởng trên Huyền Kỳ đảo. Nếu như Lục Bình ở đây lúc nữa sẽ phát hiện trong 2 người này có Lưu tiên trưởng và vị thượng tiên trưởng trước kia đã làm khó hắn. Hồ Lệ Lệ nhìn thấy trên đảo mọi thứ hỗn độn, tuy nói là đã sớm không nuôi hy vọng gì, nhưng mặt vẫn biến sắc. 3 vị tiên trưởng thần sắc nghiêm trọng, ở 4 phía đảo tra xét tử tế một phen, rồi dùng thân thức cẩn thận tìm kiếm ở hải vực gần đó, cuối cùng không hề phát hiện thấy gì. Trong 3 người, Lưu tiên trưởng tu vi đạt đến dung huyết kỳ tầng thứ 7 là cao nhất, do đó do ông ta cầm đầu. Thượng tiền trưởng nhìn 2 người, mở lời hỏi: Lưu sư huynh nghĩ thế nào? Lưu tiên trưởng trầm ngâm một chút, trả lời: Hải xà này xem ra là tu luyện thủy hệ công pháp ngưng luyện linh giao huyết mạch. Tu vi xem ra là ở dung huyết trung kỳ. Một vị tiên trưởng khác tiếp lời: Không sai, chỉ là án theo lời Hồ Sư Điệt nói. Ở lúc cuối cùng tên đệ tử Huyền Linh phải sử dụng xem ra là phù bảo, không thể nghi ngờ gì nữa. Điều kỳ quái chính là cho dù là Đoán Đan chân nhân kém nhất ngưng luyện ra phù bảo thì xà yêu này cũng phải bị trọng thương mới đúng chứ. Thượng tiên trưởng cười nói: Như vậy mới đúng. Ta cũng cảm thấy chính là vì xà yêu bị trọng thương, cho nên cơn điên nổi lên, đem hòn đảo này phá hư hết thảy, khiến cho chúng ta không cách nào tìm kiếm chút dấu vết gì. Lưu tiên trưởng nghiêm mặt nói: Xem ra là như vậy rồi. Nơi này dù gì cũng chết hết 5 đệ tử của Huyền Linh phái. Chúng ta cần đem chuyện này bẩm báo lên Khúc chân nhân, để sớm có sự chuẩn bị đề phòng Huyền Linh phái mượn cớ này làm khó bản phái. Huống chi còn có yêu tộc tham dự vào trong đó, cũng không biết có phải là do Bắc Hải yêu tộc cố ý gây nên hay không. 2 người khác cùng tán đồng ý kiến của Lưu tiên trưởng, và thế là khởi thân bay lên hướng Huyền Kỳ đảo mà đi. Hồ Lệ Lệ 3 người từ đầu tới đuôi không nói một câu nào, thấy 3 vị tiên trưởng ly khai, cũng chính là bất đắc dĩ theo sau. Mình xin dừng tập truyện ở đây, hẹn các bạn tập tiếp theo nha. Chúc mọi người mạnh khỏe.